Ngay đoạn dây văng chính giữa luôn. Ở dưới kia là cắt chiếc xà lan ghe sông Hồng. Lần đầu tiên đứng đây ở cầu Vàm Cống. Đây để mình chỉ cái những cái cọng dây văng. Sợi dây văng quá to. Cơn mưa đang chuẩn bị tiến về cầu Vàm Cống.